Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Mình là Thủy và hôm nay là thứ Hai ngày 14 tháng 7 năm 2025. Hy vọng các bạn đã có một ngày đầu tuần thật suôn sẻ và nhiều năng lượng. Hiện tại, ở Việt Nam đang là mùa mưa. Vào mùa này, trời thường mưa gần như mỗi ngày, đặc biệt là vào buổi chiều hoặc tối. Thỉnh thoảng còn có bão từ Biển Đông đi vào đất liền. Mưa lớn và bão có thể gây ngập lụt, ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống hàng ngày. Vào mùa mưa, một số nơi rất dễ bị ngập nước vì hệ thống thoát nước chưa tốt. Đặc biệt nếu trời mưa vào giờ cao điểm, tức là thời gian mọi người đi làm khoảng 7 đến 8 giờ sáng hoặc tan làm khoảng 5 đến 6 giờ chiều, thì kẹt xe xảy ra rất phổ biến. Mình còn nhớ khi sống ở Việt Nam, điều mình sợ nhất là phải đi xe máy trong mưa to vào giờ cao điểm. Đường ngập, xe không chạy được và bạn phải đứng yên một chỗ dưới mưa, rất khó chịu và dễ bị ướt từ đầu đến chân. Trong podcast hôm nay, mình xin chia sẻ vài món đồ mà mình nghĩ là không thể thiếu vào mùa mưa ở Việt Nam. Vật dụng đầu tiên tất nhiên sẽ là áo mưa và dù, hay còn gọi là ô. Nếu bạn đi xe máy, bạn nên có một chiếc áo mưa rộng, che được cả người và xe. Bạn cũng nên để sẵn một cái áo mưa dự phòng trong cốp xe. Đôi khi bạn sẽ cần chở người khác, hoặc có thể cho bạn bè mượn khi họ quên đem theo. Nếu bạn đi bộ hoặc đi xe buýt, thì một cây dù nhỏ, gấp gọn là rất tiện lợi. Bạn có thể cho vào ba lô hay túi xách. Thứ hai là dép nhựa hoặc giày chống nước. Nếu bạn mang giày vải hay giày thể thao thì rất dễ bị ướt và có mùi hôi sau khi đi mưa. Vì vậy, bạn có thể chuẩn bị một đôi dép nhựa để mang khi trời mưa. Sau đó đến nơi làm việc thì thay lại giày khô. Nếu có điều kiện, bạn có thể mua một đôi giày chống nước để sử dụng vào mùa mưa. Thứ ba là bọc ba lô hoặc túi chống nước. Khi bạn mang laptop, giấy tờ hay tài liệu quan trọng, hãy mua áo mưa cho ba lô, tức là lớp bọc ngoài, giúp chống thấm nước. Ở nhiều cửa hàng tiện lợi hoặc trên mạng, bạn có thể tìm thấy rất nhiều loại túi chống nước cho máy tính và sách vở. Thứ tư là bao điện thoại chống nước. Ở Việt Nam, mọi người dùng điện thoại rất nhiều, kể cả khi đang đi trên đường. Nếu bạn cần xem bản đồ hoặc gọi xe công nghệ như Grab, thì một chiếc bao chống nước cho điện thoại sẽ rất hữu ích. Thứ năm là khăn tay hoặc khăn giấy. Khi bạn bị ướt, một chiếc khăn vải nhỏ hoặc khăn giấy sẽ giúp lau tay, mặt hoặc lau yên xe trước khi ngồi lên. Mình luôn để sẵn khăn giấy trong ba lô mỗi khi ra đường. Thứ sáu là túi ni lông. Nghe đơn giản nhưng cực kỳ tiện lợi. Bạn có thể dùng túi ni lông để đựng đồ ướt, giày dép hoặc áo mưa sau khi dùng xong. Mình thường để sẵn vài cái túi nhỏ trong túi xách cá nhân. Thứ bảy là bộ đồ và vớ sạch để thay. Ở công ty, mình thường để sẵn một bộ đồ và một đôi vớ sạch. Trong trường hợp trời mưa quá to và mình bị ướt khi đến nơi làm việc, mình có thể thay đồ để cảm thấy thoải mái và khô ráo hơn. Và cuối cùng là đèn pin hoặc đèn sạc. Mùa mưa có thể làm mất điện. Chuẩn bị một chiếc đèn pin nhỏ sẽ giúp bạn trong những lúc cần thiết. Ngoài việc chuẩn bị các vật dụng trên, mình muốn chia sẻ thêm vài kinh nghiệm cá nhân của mình vào mùa mưa. Thứ nhất là dự trữ thức ăn trong nhà. Khi đi siêu thị, mình thường mua đồ ăn nhiều hơn và cất trong tủ lạnh để hạn chế phải ra ngoài. Ngoài ra, khi trời mưa to, phí giao hàng của các app như Grab, Shopee thường tăng cao và thời gian chờ cũng lâu hơn. Thứ hai là chăm sóc sức khỏe mùa mưa. Trời ẩm tạo điều kiện cho muỗi phát triển, vì vậy bạn nên có thuốc xịt muỗi và kem chống muỗi. Thứ ba là chú ý an toàn điện. Vào mùa mưa có nhiều vụ chập điện vì nước rò rỉ vào ổ điện. Bạn không nên tự sửa chữa điện nếu không có kinh nghiệm. Bạn cũng nên rút phích cắm các thiết bị điện khi trời có sấm sét nhé. Thứ tư là chọn nhà ở nơi cao ráo. Khi thuê nhà, bạn nên hỏi người dân xung quanh xem khu vực đó có thường xuyên bị ngập hay không. Bạn không nên thuê nhà ở vùng trũng thấp vì nước có thể tràn vào nhà khi mưa lớn. Thứ năm là dừng lại khi trời mưa quá to.
Nếu bạn đang đi xe máy mà trời đổ mưa rất lớn, hãy tìm chỗ trú mưa. Tránh đi vào đường ngập vì nguy cơ té ngã, rơi xuống cống nước hoặc bị điện giật rất cao. Thứ 6 là ghi nhớ số điện thoại khẩn cấp. Nếu bạn sống một mình, hãy lưu số của bạn bè, người thân để có thể liên lạc trong trường hợp khẩn cấp. Như vậy, mình đã chia sẻ với các bạn về các món đồ mà mình nghĩ là cần thiết và những kinh nghiệm cá nhân của mình vào mùa mưa. Ở đất nước bạn có mùa mưa không? Bạn đã từng trải qua mùa mưa ở Việt Nam chưa? Nếu có kinh nghiệm nào hay, bạn có thể chia sẻ với mình qua phần bình luận nhé. Cảm ơn các bạn đã nghe đến cuối podcast ngày hôm nay. Chúc các bạn có một mùa mưa thật an toàn và thoải mái. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy nhấn like, chia sẻ với bạn bè và đăng ký kênh Easy Vietnamese để nghe thêm nhiều chủ đề thú vị nữa nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào tuần sau. Xin chào và tạm biệt.